Mộc Văn xin kính chào quý vị khán giả. Chào mừng quý vị đến với chương trình In Depth của đài truyền hình SBTN Úc Châu. In Depth là chương trình phỏng vấn chuyên sâu. Chúng tôi gặp gỡ và phỏng vấn chính trị gia, nhà hoạt động cộng đồng, những người có tên tuổi và có ảnh hưởng nhất định trong xã hội. Thưa quý vị, tuần này chúng tôi rất là hân hạnh được gặp ông Kelly, dân biểu khu vực Hills tại New South Wales, và ông tới phòng thu của SBTN thực hiện một cuộc phỏng vấn rất là hứng thú về cái tuần họp vừa kết thúc của Quốc hội Úc Châu. Yes, Craig Kelly, welcome to our program. It's great to be back. Thank you very much. What I'm saying is, you've been back. You've been through a very exciting sitting week of Parliament. Yes. Please tell us the topics that you are enraging and you feel interested in, and then you feel a lot to talk about. Look, there's quite a lot that happened during this week in Parliament down in Canberra. Just back here in Sydney today after a very busy week. Yes. But I think what we've seen this week and what's been a bit of a concern is about how the Labor Party opposition is trying to run a bit of class warfare in this nation. That is really a concern. Their failed attack on our Prime Minister, Mr Turnbull, I thought was really a disgraceful and grubby piece of politics that they really should be ashamed of. Yes, thưa quý vị, chúng tôi đặt câu hỏi đầu tiên cho ông dân biểu Craig Kelly về tuần họp Quốc hội vừa qua và có cái chủ đề nào hay ông muốn chia sẻ với chúng tôi. Thì ông có nói ngay rằng là đó là những cái đòn tấn công, những cái chỉ trích của Đảng Lao động về tài sản cá nhân và cách đầu tư của Thủ tướng Malcolm Turnbull, và ông cho rằng là những cái chỉ trích, những cái tấn công như vậy là rất là rẻ rúng và rất là hạ cấp, thưa quý vị. Yes. So may we talk about the Labour's attack on Mr. Turnbull's wealth? Is the criticism, is the attack justified? Look, I think not only has it justified, I think it's backfired against them. Mr Turnbull, as our Prime Minister, is a self-made man. He's had a lot of success in business, in the commercial world, before he's entered politics and before he's become Prime Minister. And I think this is exactly what we want. We want a Prime Minister that has actually had some experience in business, understands how the commercial world works, because they can make the best economic decisions for the country. This is what we need. We should be encouraging this. And Mr Turnbull has been very clear. He's kept his wealth, his personal wealth, separate from the decisions that he's made. He's been 110% transparent. He's really doing an excellent job. We should rejoice that we have someone that has had his success that wants to enter politics and can be Prime Minister of this country. Vâng, và vừa rồi dân biểu có nói đến là cái trò tấn công của Đảng Lao động thì không có kết quả, và cuối cùng người hại chính là bên họ, tức là bên Đảng Lao động đã bị thiệt hại. Bởi vì ông dân biểu Kelly có nói đến là Thủ tướng Malcolm Turnbull là một cái doanh nhân rất là thành tài và ông khá thành công rồi sau đó mới bước vô chính trường. Thì chính trị Úc Châu thì cần có những người như vậy để mà lãnh đạo và điều hành quốc gia, nhất là kinh tế trong cái giai đoạn này. Cho nên là ông cho rằng là cái đòn tấn công như vậy và cái chỉ trích như vậy của Đảng Lao động là không đúng chỗ và có cái điều gì đó nó mang tính chất gọi là chiến tranh giai cấp ở đây. Yes, can I ask you now, why someone has worked hard and becomes wealthy, and whereas other people also work hard, but they are not wealthy. So where's the reason? Mr Turnbull made this point very well in question time. There are many people that work hard. Everyone works hard. Taxi drivers work hard. Truck drivers work hard. The people that run the small coffee shops and our small businesses and our fresh bread shops. People that run grocery stores. People that work in all types of businesses work hard. Some people have more luck than others. Mr Turnbull has admitted. He said, look, he's had luck on his side. But that's how our system should work. Our system doesn't necessarily mean that everyone gets the same luck. We want a system where people are encouraged to get in and have a go, to work hard. Some cards will fall their way, others they won't. That's how the system is. If you take that away, you take away that incentive, that possibility that someone can actually achieve a little bit of success, you do enormous harm to the economy. And that is what our friends in the Labor Party simply don't understand and why they are unfit to ever run this country. Và
Mộc Văn có hỏi ông Craig Kelly là tại sao trong xã hội Úc này một số người làm việc cần cù siêng năng và rất là giàu có, trong khi cũng có những người làm việc cần cù siêng năng suốt ngày nhưng không giàu có. Thì ông dân biểu có trả lời như thế này: đó tất cả là xã hội Úc Châu là như vậy. Bởi vì sao? Bởi vì là chính điều đó nó mới khuyến khích mọi người cần phải làm việc, và như thế mới có người giàu, người nghèo, và nó tạo ra cái động lực cạnh tranh trong xã hội. Do vậy để mà cào bằng hết mọi người, để mà cho rằng là ai cũng phải nghèo giống ai, thì cái quan điểm như vậy của Đảng Lao động không đúng, và ông cho rằng là Đảng Lao động có thể là đã không phù hợp để mà ngồi vào vị thế lãnh đạo quốc gia này. Và ông nói rằng là đây là cái điều cần khuyến khích, và Thủ tướng Turnbull cũng nói rất rõ về tài xế taxi lao động rất là vất vả, làm việc rất là cực, nhưng không may mắn chưa giàu được, và họ tiếp tục phấn đấu để làm giàu. Yes. Now, are you comfortable with the label or the title, the second richest MP in the Parliament or the richest Prime Minister of Australia as being labelled against the Prime Minister now? Look, I think it helps that we have a Prime Minister that's had success in the commercial world before he enters politics. This is something we should benefit and look at. As we look at on the Liberal side of politics, most people have had their own business, they've run their own business. They know what it's like to have to employ someone. They know what it's like to have to pay the wage bill. As we're on the opposite side, where the Labor Party sit, most of the people there in Parliament are all ex-trade union officials. This is a big difference between the two parties in our country, and why it's always been traditional that the Liberal Party are better at running the country, the economics of the country. Và một câu hỏi nữa tôi đặt cho ông dân biểu, đó là ông cảm tưởng ra sao, và ông có cảm thấy thoải mái không khi mà một số người gọi Thủ tướng Malcolm Turnbull là dân biểu giàu thứ nhì tại Quốc hội Úc Châu và là thủ tướng giàu nhất Úc từ trước đến nay. Thì ông dân biểu nói rằng là một người như ông Malcolm Turnbull đã có kinh nghiệm trên thương trường, đã qua điều hành công ty, biết cách mướn người, dùng người tài giỏi, thì điều đó là rất tốt cho quốc gia. Và đó chính là lý giải tại sao là Đảng Tự Do là phía luôn luôn lãnh đạo quốc gia tốt hơn Đảng Lao động. Phía Đảng Lao động thì ông dân biểu nói rằng là đa phần là xuất thân từ nghiệp đoàn, cán sự nghiệp đoàn, cho nên có lẽ họ không biết điều hành quốc gia ra sao. Yes, and if the Prime Minister is rich and he accepts it, is he out of touch with the ordinary Australians? If you say he'd come from a very, very wealthy and privileged background, maybe. But that is not our Prime Minister, Malcolm Turnbull. He's a self-made person. He grew up in a very humble beginning. He knows what it is to come from the bottom up and to achieve. This is exactly the type of person that I believe that we need as our Prime Minister. Someone that has struggled from the bottom, that knows the value of hard work, has taken risks and has been successful. This is the experienced person that we need leading our country, especially with a difficult financial situation potentially we see around the world. Vâng, một câu hỏi nữa Mộc Văn đặt cho ông dân biểu, đó là Thủ tướng Úc Châu là người rất là giàu, và chính ông Thủ tướng thừa nhận điều này. Liệu cái chuyện giàu sang, cái tài sản của ông có làm cho ông xa vời với người Úc bình dân hay không? Thì ông dân biểu Craig Kelly có nói rằng là Thủ tướng Úc Châu là một cái người mà làm ra và đi lên từ bàn tay trắng, và ông giàu có là do cái hoạt động thương mại của ông, chứ không phải dựa vào một cái thế lực nào, hoặc không phải thừa hưởng từ cha mẹ để lại. Cho nên là đó là điều rất là tốt cho nước Úc, và đó là điều nước Úc cần. Và đây là một cái câu chuyện khuyến khích những người Úc khác có thể noi gương ông Turnbull để mà trở thành một cái người thành công và một người giàu có hơn. Now, can I ask you, Mr. Turnbull labeled the Labour's attacks as engaging in the politics of envy and cheap smear. Do you agree? Absolutely. He was 100% right. This was a very, very grubby part of our parliament. Our parliament's there, our question time is there for the opposition to ask questions about the economy, to put forward suggestions about how they can help better create employment in this country, how we can create wealth, how we can become more efficient and more innovative. That's what question time's for. It's not for these personal grubby attacks that ultimately failed anyway. Yeah. Và Mộc Văn có hỏi ông dân biểu là
chính Thủ tướng Turnbull gọi những cái chỉ trích của Đảng Lao động là có cái tính chất chính trị chia rẽ và bôi xấu cá nhân, thì liệu ông dân biểu có đồng ý hay không? Dân biểu Craig Kelly nói rằng là hoàn toàn đúng, bởi vì là Quốc hội là cái nơi cạnh tranh về ý tưởng và là cái nơi các đảng phái đóng góp những cái ý tưởng hay nhất để mà xây dựng quốc gia, để mà điều hành nền kinh tế, để mà cho xã hội Úc Châu tốt hơn, chứ không phải là tham gia vào những cái chỉ trích, những cái trò chơi mang tính bẩn thỉu như vậy. Ông gọi là như vậy. Thì thành ra là thưa quý vị, ông dân biểu nói rằng là những cái chỉ trích của Đảng Lao động là cuối cùng lại làm hại cho họ, chứ không phải ngược lại. Và đấy là cái điều xuất hiện trong tuần vừa qua trên tại Quốc hội Úc Châu. Yes, and do you think who's winning the debate about personal wealth, about paying tax and transparencies and fair go? Look, I think I'm a biased commentator, so I think it's easy. But we read the papers today, and all the media commentators, they all say Malcolm Turnbull absolutely wiped the floor with Bill Shorten. Yes. Và một câu hỏi nữa Mộc Văn đặt cho ông dân biểu Craig Kelly là vậy thì ai là người thắng cuộc, cái cuộc tranh luận về thuế, về tài sản cá nhân, về minh bạch và một cái công bằng cho tất cả mọi người? Thì ông dân biểu nói rằng là bản thân ông không thể nào trả lời chính xác 100% bởi vì ông là phía đảng tự do, là cùng phía đảng với ông Turnbull. Nhưng mà đọc các báo chí Úc ra ngày hôm nay thì thấy rằng là Malcolm Turnbull đã thắng cái trận cái tranh luận lần này tại Quốc hội và thắng một cách giòn giã, thắng một cách rất là to lớn ở đây. Yes, excellent, very good. Now, apart from the debate about personal wealth and transparency, paying tax in Australia, what other issues that catch your thought and your commentary? Well, one thing that got a little bit of interest this week was my commentary on the artwork around Parliament House. I made the comment on my Facebook page that I thought some of the artwork in Parliament was absolutely appalling. Yeah. And if you look around it, it really is, there's some terrible artwork around there. But again, this is all in the, as you said, beauty is in the eye of the beholder. Okay. And there was one particular painting in Parliament House, hanging a particular one, called The Witches, by an artist called Wendy Sharp. And I sort of said I didn't think this was quite an appropriate picture to have hanging in our Parliament House. I don't know if you're able to get a picture it up, but it's a picture of of sort of like a naked woman sort of turning around, looking with a buttock sort of sticking up in the air. And look, I'm sure this has its place, and there may be some people that even like that type of art. I must admit it's not my cup of tea, but I didn't think it was our Parliament House. This was the type of art we should have on display. Ok, vâng, chúng tôi có hỏi ông dân biểu về những cái chủ đề khác trong cái tuần họp tại Quốc hội mà ông quan tâm và ông cảm thấy là rất là hứng thú. Thì ông thú nhận rằng là tuần qua ông có gây ra sóng gió trên mạng mà cũng như là trên các trang báo ở Úc Châu và quốc tế khi ông đưa ra bình luận về một cái bức tranh được treo tại Quốc hội Úc Châu mang tên là The Witches của tác giả, của họa sĩ Wendy Sharp. Và ông dân biểu nói rằng là cái bức tranh này miêu tả một người phụ nữ khỏa thân và vẽ từ phía đằng sau lưng của bà. Thì ông dân biểu nói rằng là cái bức tranh này rất là dở, không có mang tính nghệ thuật gì cả, và ông e rằng là treo ở cái bức tường của Quốc hội Úc Châu thì lại làm xấu đi cái khung cảnh của Quốc hội. Chủ đề này được tranh luận rất là lớn thưa quý vị tại Úc trong tuần vừa qua, và tên của ông Craig Kelly đã nổi tiếng, đã vang dội trên các tờ báo, trang mạng xã hội cũng như là những cái bình luận của giới khoa bảng cũng như là giới am hiểu nghệ thuật. Và đây là cái mà tôi cũng nói chuyện với ông ngay từ lúc mà ông tới thăm SBTN cho cái buổi phỏng vấn chiều hôm nay. That's a very interesting point, but do you like art? Look, in general? I love my art. And yes. The one thing about art is that whether it's good or bad, yes, there's no real thing as good art or bad art, but if there is such a thing as good art, it's art that gets a reaction. And that's exactly what this painting has actually done. By my comments on it, it's brought the attention of it almost to the world. We've had pictures of it and stories about it in every major paper around the country. We've had it on radio programs and throughout social media. And I think I've given more publicity
to Miss Sharp's paintings, and this particular one, The Witches, I think I've actually added a 0 to the value of it. So I might actually have to ask her for a bit of a commission when she finally sells it. Và đây là một câu chuyện rất là hay, bởi vì là chính vì lời bình luận của dân biểu Craig Kelly với cái bức họa đó mà nó tạo lên một cái cơn sóng, một cái bình luận, một cái quan tâm của dư luận toàn cầu. Và ông dân biểu nói rằng là nếu mà về sau này cái bức họa này mà bán với giá cao, bán được giá, thì lẽ ra ông sẽ là người mà được hưởng cái phần commission, tức là phần hoa hồng từ cái bức tranh đó. Bởi vì ông cho rằng là cái mục đích chính của nghệ thuật, của hội họa đó là làm sao mà gây ra cái tranh luận trong xã hội, và cái bức tranh này đã tạo ra cái tranh luận rất lớn trong xã hội. Yes. The main point. Also, yes. on the serious side, our Parliament House is over 250,000 square meters. Yes. There's over 4,700 rooms. Yes. We have over 1 million visitors coming to our Parliament House. Now, we have a fantastic opportunity to feature a lot more of Australian art. I'd like to see more Aboriginal art on display. Let's expose it to our foreign tourists, and then that will help create, the more exposure it gets, the more likely a foreign tourist could buy a tie with Aboriginal art on, or a scarf, or a piece of something fabric, or a souvenir. That creates wealth, it creates jobs for the country. Yeah. I agree. Yes. Thưa quý vị, và chúng tôi trao đổi thêm một cái điểm nữa, và ông dân biểu có nói đến là Quốc hội Úc là một cái vùng đất, một cái tòa nhà rất là rộng, tới 1/4 triệu thước vuông. Ông nói là tới 125.000 thước vuông lận. Thì và có 400-500 phòng họp khác nhau. Thành ra là đó là một cái chỗ rất là đặc biệt, rất là tuyệt vời để mà trưng bày các cái tác phẩm hội họa. Và ông muốn là có thêm nhiều tác phẩm hội họa mang tính lịch sử treo ở đó, hoặc là mang tính văn hóa của Úc Châu treo ở đó. Ví dụ như là về chiến tranh, về những người dựng nước, về những cái bậc tiền nhân của Úc Châu, cũng như là có những cái tác phẩm về hội họa của người thổ dân, để mà du khách ngoại quốc, du khách trong nước đến coi và thấy những cái tác phẩm đẹp như vậy, và có thể họ mua thí dụ như cái cà vạt, những cái áo in hình, những cái hoa văn của thổ dân, và như vậy là tạo thêm công ăn việc làm, và như vậy mang lại lợi tức cho cái cộng đồng người thổ dân tại Úc Châu. Yes. Also, I could add, not only art in Parliament House, we should have more historical pictures and historical photographs and paintings telling the history of Australia. Why not have more photographs about the history of migration to Australia? So when we have all those thousands of students that come through our Parliament House, let's expose more of our history to them. Let's get the kids, when they walk past someone, say, look at that painting there. What's that about? And they can learn more about their history. That's something we should be making greater use of the wall space and corridor space that we have in our Parliament House. And that's the reason why I brought this up. And I'm glad it's got so much publicity, it's got everyone talking about art. Vâng, và cũng về chủ đề hội họa và chủ đề trưng bày hội họa tại Quốc hội Úc Châu, thì ông dân biểu có nói thêm một cái ý là tại sao Quốc hội không treo những cái bức tranh lịch sử, mang tính lịch sử, để mà cho thí dụ như lịch sử dựng nước của Úc Châu, và để cho học sinh trung học, học sinh các nơi ở Úc khi mà tham quan Quốc hội, họ biết đến cái lịch sử của đất nước này. Và ông vui mừng rằng là hy vọng là ban quản trị của tòa nhà Quốc hội sẽ để ý đến ý kiến của ông lần này, và biết vì sau đây là có thể là họ sẽ thay đổi, và họ sẽ có những cái bức tranh, những cái ảnh nghệ thuật, những cái tác phẩm hội họa nói về lịch sử của Úc Châu. Yeah. Yes, thank you very much about on that point. I totally agree with you about the historical pictures and the chronology, the periods, the years about this country's the nation building process of Australia. Now, apart from art and Malcolm Turnbull's personal wealth, what other issues that another piece of legislation that was finalised, something that was very important. The previous government had brought in a law that forced private companies over a certain turnover level to disclose their financial records to the public. Now, this was a terrible, terrible detrimental law that should never have been brought in. Now, thankfully, we've been able to repeal that through the Senate. The reason being, that's the reason why private companies are private. So they don't have to disclose a lot of their secrets, their financial records, to the general public.
This is a very important step that we've taken. If you, as a government, force people to disclose their private financial records, that becomes a discouragement for people to go out there and take risks and build wealth. It's the exact opposite of what we should be doing as a government. I'm very glad that we've been able to repeal this terrible law. Thưa quý vị, một câu hỏi chúng tôi hỏi thêm là vậy trong tuần qua thì còn những chủ đề nào mà ông quan tâm nữa tại Quốc hội? Thì ông dân biểu Craig Kelly có nói về một cái dự luật và lần này thì chính phủ liên đảng đã vô hiệu hóa được cái dự luật, một cái luật trước đây của chính phủ lao động, đó là công bố những chi tiết tài chính của những công ty tư nhân mà có lợi tức dưới 100 triệu đô la một năm. Ông dân biểu nói rằng là một công ty tư nhân không phải trả lời cho cổ đông thì không cần thiết phải công bố những cái chi tiết tài chính như vậy, và nếu như phải công bố thì làm điều đó lại có hại cho cái hoạt động kinh doanh của công ty, những cái bí mật thương trường, những cái vị thế khi mà đi thương thảo của công ty với các siêu thị lớn ở nước Úc chẳng hạn. Thì ông nói rằng là đây là một cái thành tựu của chính phủ liên đảng khi đã vô hiệu hóa cái luật này, và hiện nay mà nói thì việc kinh doanh của các công ty có lợi tức 100 triệu đô la một năm trở lên sẽ được giữ kín. Tuy nhiên Sở Thuế Úc Châu thì vẫn biết được là họ đóng thuế bao nhiêu và họ đóng trên những khoản nào. Shall we move to the visa 457 and the union's roles in it? And the unions generally are against using the foreign workers in this country, but ironically, they are the ones who employ them. That's right. Yes. Typical if we see the union hypocrisy. Yes. But firstly, just to explain, the 457 what we call 457 visas, that's a scheme that we have here in Australia that allows businesses to employ people in specific areas. We have labour shortages in Australia. Yeah. And we do sometimes have labour shortages in Australia in particular skills. Yeah. Even though we might have relatively high levels of unemployment levels that are unacceptably high, in certain areas of the economy there are labour shortages. Now, if we don't allow workers to come in on a temporary basis to fill those positions, it means businesses can't actually be in business, produce goods, get contracts. So it harms the economy. And the irony that we've seen of the Labor Party and the unions themselves are actually employing people under 457 visas, and they're actually writing the copyright to how they should argue against the 457 visas. It's just the hypocrisy of sometimes of these unions is just unbelievable to see. Vâng, và thêm một chủ đề nữa, ông dân biểu Craig Kelly có đối diện tại Quốc hội tuần vừa qua, đó là chủ đề tức là nghiệp đoàn và visa 457. Cái visa 457, thưa quý vị, tại Úc Châu là để dành cho những cái nhân công lao động có kỹ năng mà Úc Châu thiếu trong một số lĩnh vực, ví dụ như là IT, ví dụ như khai mỏ, ví dụ như là kinh doanh nhà hàng. Thì từ trước đến nay chúng ta đều hiểu rằng là nghiệp đoàn là cái phía mà muốn bảo vệ cái công ăn việc làm cho người Úc, và do vậy cho nên họ chống lại cái chuyện đưa công nhân ngoại quốc vô Úc Châu. Nhưng mà ông dân biểu có phát hiện được ra rằng là nghiệp đoàn trong thời gian vừa qua thì đã tuyển mộ 41 thành viên từ ngoại quốc đưa vô Úc làm việc cho họ theo cái visa 457 này, và đó là một cái sự giả nhân, giả nghĩa mà rất là nặng nề, rất là lớn trong cái hoạt động nghiệp đoàn. There's also a very xenophobic line that the Labor Party are running, trying to frighten people here in Australia that someone from overseas is coming and therefore they're going to take your job. But what they don't understand, we have about 180,000 to 200,000 people that come to live in Australia every year, migrants that settle. And I go to the citizenship ceremonies where people take a pledge and they swear allegiance to become Australians. And I see in front of me, you see architects and you see builders and construction workers and you see people in small business and you see educators and you see scientists and you see all these clever people that will actually come to the country and add wealth to the country. We have enormous natural resources in our country, but ultimately our greatest resource is our people. And when people come from overseas and bring their skills with them,
and create with any one of those tradespeople that come in, that actually creates wealth for the country and creates more jobs. It doesn't take people's jobs away. And this is something, as all members of Parliament, we need to be continually explaining all the time. And it's just a disgrace that we had in Parliament this week, people in the Labor Party run this xenophobic line that people from overseas are coming to take your jobs. Vâng. Và chúng tôi có trao đổi thêm một điểm nữa rằng ông dân biểu có nói rằng là Đảng Lao động có đôi khi có nói đến cái chuyện là công nhân ngoại quốc có kỹ năng vô Úc thì lấy mất job, lấy mất công việc của người Úc, và điều đó nó hơi mang tính chất bài ngoại. Bởi vì và theo quan điểm của ông dân biểu thì rằng là những cái di dân từ ngoại quốc đến Úc này lại là chính là những người đóng góp cho sự giàu sang của quốc gia này. Ông đưa ra một cái ví dụ là trong tuần ông có đến dự những cái lễ tuyên thệ quốc tịch cho di dân mới tới Úc, cho di dân đã sống ở Úc một thời gian và vô quốc tịch Úc, thì ông thấy rằng là bác sĩ, kỹ sư, rồi là các nhà thương gia, những người kinh doanh thành đạt nhận quốc tịch Úc, và ông dân biểu cho rằng là như vậy chính là họ đang đóng góp cho kinh tế của Úc Châu. Và những cái lập trường, những cái phát biểu của Đảng Lao động về cái lo lắng công nhân ngoại quốc lấy mất công việc của người Úc hoàn toàn không có cơ sở. Đó là ông dân biểu nói như vậy. Yes, so we have 4 weeks to go, Parliament sitting. Yes. You'll be back to Canberra next week for another week of sitting. Promised to be a very, very hotly debating and very, very interesting week. Yes, tell us about your predictions. There's a few things that we're talking about in the education sphere. Yeah. There's one bill that should be passing through Parliament that enables the government to collect the education fees, the higher education fees of people that travel overseas. Now, at the moment, we have a uncapped scheme for higher education for universities. So any Australian citizen that wants to back themselves and go and educate themselves and get a university degree can do so. And we only ask them to pay on average about 40% of the cost. The taxpayer picks up the rest of the cost. And also, you don't need a single cent to get into university. Yes. Not a single cent. So if you have no money at all and you can't pay for your university course, the government will back you. You can get into that course and start without paying a single cent. Yeah. But what we ask people to do is once they start earning an income, which is above $50,000 and indexed and go up, we ask them to make a contribution to help repay only a small portion, only less than half of the university fees that the cost they've actually incurred of their university degree, to pay that back to help the cost, and the taxpayer picks up the rest. This is very fair. Now, one thing we had, there was a loophole that if you went and worked overseas, you didn't have to pay it back. We've closed that loophole now so that people actually travel overseas, they have to pay that back. It's only if they earn over $50,000. It's just a very fair, it makes the system much fairer for all. And that's something we hope to see finalised in Parliament next week. Yeah. Thưa quý vị, nói đến tuần họp Quốc hội sắp tới thì ông dân biểu có nói đến một cái dự luật mà sẽ đưa ra bỏ phiếu tại sàn Quốc hội, đó là dự luật tức là bắt những cái người có nợ HECS và HELP, tức là nợ học phí đại học, khi đi ra ngoại quốc làm ăn hoặc làm việc đó thì và có thu nhập, có lợi tức thì phải trả lại cái tiền học phí đó cho chính phủ. Từ trước đến nay thì khi học xong đại học ở Úc rồi ra ngoại quốc làm việc hoặc là sinh sống, những người đó có thể thu nhập rất là cao nhưng mà không ai biết và cũng không bắt buộc phải trả lại cái nợ học phí, và trong một số trường hợp có thể lên tới cả $100,000 trước đây cho chính phủ Úc Châu. Thì ông dân biểu có nói đến rằng đó là hoạt động Quốc hội trong tuần tới, và cái dự luật như vậy sẽ mang tính công bằng hơn và mang tính tốt hơn cho cái nền tài chính của Úc Châu. Yes. One of the other things too, it's an important thing, we expect to see some finalisation on the free trade agreement with China. Just I'll give you one example, the story I heard of about how this important is for Australia. There's a small country town in Victoria, and they had a little shop there that made homemade biscuits. And some Chinese people had come through that had businesses in China, and they sampled the biscuits and they loved them. So they bought a couple of boxes and sent them back to China, and all their customers loved them. Yes. So because of the changes and the opportunities through this free trade agreement, once this goes through, they said if it goes through and signed, they said they will the
people from China will order one container load of biscuits every single week. Yes. From this little small business. Yes. So they'll have to set up they can set up a new factory, new production line, employ more people, have greater sales, create greater wealth, more money coming into the town. This is what the agreement is all about. Exposing the great produce that we have here in Australia, the great many manufacturers, especially in our food sector, giving them an opportunity, a greater opportunity to sell on a market of over 1 billion people. And that's just one little practical example of what we'll see if this free trade agreement goes through Parliament. Ông dân biểu có nói đến là tuần tới thì Quốc hội tiếp tục làm việc về cái thỏa ước mậu dịch tự do giữa Úc và Trung Cộng, thưa quý vị. Và ông có nói đến là một cái cơ hội thương mại rất là lớn cho các công ty Úc. Và ông có kể một cái câu chuyện là một cái xưởng làm bánh bích quy nhỏ ở Victoria thôi, bằng cách nào đó du khách Trung Cộng biết đến nếm thử và gửi cho người bà con của họ ăn, và cuối cùng là người Trung Quốc rất là thích cái bánh bích quy đó và họ đặt hàng cả thùng container, một cái thùng hàng đường biển rất là lớn. Thì ông dân biểu có phân tích về cái lợi của Úc Châu khi mà hàng hóa được tiếp cận một cái khối lượng khách hàng, một cái thị trường khổng lồ như Trung Cộng, và điều này thì tốt cho công việc của người Úc, tốt cho công ty Úc và tốt cho những cái lợi tức sau này của những công ty hoạt động thương mại và mậu dịch với Trung Cộng, thưa quý vị. Yes, so all the best. Yes. And look forward to reading a bit more from Canberra. Yes. And fresh perspectives from the Parliament House. And thank maybe you so next much. week I can find a piece of artwork that I actually like in Canberra that we can talk about. Excellent. Very good. Thưa quý vị, vừa rồi là In-depth nói chuyện hàng tuần mang tên là In-depth giữa Mộc Văn và dân biểu Craig Kelly, dân biểu khu vực Hills tại New South Wales, dân biểu liên bang. Đến đây thì chương trình của chúng tôi cũng chấm dứt. Xin cảm ơn dân biểu Craig Kelly. Thank you very much. Thank you. Great pleasure as always. Thank you. Và xin cảm ơn sự theo dõi của quý vị và xin hẹn gặp lại trong các tuần tới. Xin kính chào.